Thank you very much for that incredible welcome. Always great to be back in Hungary. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Các bạn làm việc rất là tuyệt vời đó, rất là tuyệt vời. I want to spend just a few minutes with you tonight and tell you a little bit about my story. Tôi muốn dành một vài phút để nói với các bạn về câu chuyện của bản thân tôi. Like you, I started one day hearing the story, deciding to sign up, deciding that I was going to do it. Giống như các bạn vậy, tôi bắt đầu một ngày nào đó tạo ra một câu chuyện, đăng ký vào công việc này và quyết định mình sẽ làm gì với Nuskin. I used to be involved in real estate back in Salt Lake City, Utah. Tôi từng tham gia vào kinh doanh bất động sản ở Salt Lake City, Utah. And back in June of 1989, I came home after a particularly long day at the office. Vào tháng 6 năm 1986 thì tôi đi làm về nhà hôm ngày đó rất là mệt mỏi. I took my shoes off at the door. Tôi đặt đôi giày của mình ở trước cửa. I walked into my kitchen. Tôi bước vào bếp. And the telephone rang. Và điện thoại reo lên. And it was my brother-in-law on the other end of the line. Và đó chính là người anh rể của tôi gọi cho tôi. His name is Craig Tillotson. Tên của anh là Craig Tillotson. And Craig started to tell me all about Nuskin. Và Craig nói tôi về rất là nhiều về Nuskin. He said Nuskin's finally going to really grow. Nó nói là Nuskin cuối cùng cũng thành công rồi, cũng phát triển rồi. He said if there was ever a time you were going to be involved, now's the time. Và đó là nếu như cái thời gian nào mà anh phải tham gia thì đây chính là lúc mà anh phải tham gia nè. And he went on about Nuskin. Và anh cứ nói đi nói lại về Nuskin. This was about a 20-minute one-way conversation. Và nói luôn là khoảng chừng 20 phút ảnh gọi một chiều, ảnh nói không, tôi không nói được cái gì hết. Him talking, me listening. Và ảnh là người nói, tôi là người nghe. After 20 minutes, my feet were hurting on the tile floor. Và sau 20 phút thì chân tôi đầu mỏi rồi. And I thought to myself, I need to end the conversation. Và tôi nghĩ lúc bây giờ mình phải là cái người nói làm sao cho ảnh ngừng cuộc nói chuyện lại. So I said, Craig, thank you for thinking of me. Tôi nói là Craig, cảm ơn đã suy nghĩ về tôi. I do appreciate it. Tôi rất là cảm ơn anh. But I'm just not gonna do. Nhưng mà tôi không có làm Nuskin đâu. And the phone went quiet. Và cuộc điện thoại đó yên lặng. Seemed like 5 minutes. Khoảng chừng 5 phút đó. I'm sure it was 10 seconds. Tôi nghĩ khoảng chừng 10 giây thôi. And he came back strong. Rồi anh quay lại, anh nói mạnh mẽ hơn. And he said, anh nói thế này. What is your problem? Thế vấn đề của chú là gì? Sometimes only family members can talk to family like that, right? Đôi khi chỉ là có người trong gia đình mới nói chuyện với người trong gia đình được kiểu như vậy thôi. And he said, What is your problem? Và anh nói là vấn đề của chú là cái gì? And I thought to myself, wow, how kind, he wants to know my problem. Tôi nghĩ thế này, dễ thương quá, muốn tìm hiểu vấn đề là cái gì hả? I think I'll tell him. Kể cho ông nghe luôn vấn đề là cái gì nè. And so I said, Craig, here's my problem. Nói Craig à, vấn đề của tôi nằm ở chỗ này nè. I'm a really competitive person. Tôi là một người rất là cạnh tranh. And I said, you've already been doing Nuskin for 3 or 4 years. Và tôi nói luôn, anh làm Nuskin được 3-4 năm rồi. You're already making $30,000 or $40,000 a month. Anh kiếm được 30,000, 40,000 đô mỗi tháng rồi. I said, you're so far ahead of me that even if I start today, I'll probably never catch up to you. Tôi nói luôn là anh đã ở xa tôi rất là nhiều rồi. Ngay khi mà tôi bắt đầu ngày hôm nay thì anh đã vượt trội tôi rất là nhiều rồi. And I said, Craig, that would drive me crazy for the rest of my life. Mà nói Craig à, nếu mà tôi làm như vậy tôi sẽ bị khùng suốt đời mình luôn đó. And the phone goes quiet. Rồi cái điện thoại yên lặng lần nữa. And he comes back and he says, that's the stupidest thing I've ever heard in my life. Rồi Craig mới nói luôn, cái đó là cái điều ngu nhất mà hồi nào tôi từng nghe. He said, why should you care about the money I'm making? He said, I did not see you here working Nuskin. You chose real estate. Tôi nói là sao bạn quan tâm, sao em quan tâm cái chuyện mà anh kiếm bao nhiêu tiền chứ? Anh đâu có thấy em làm Nuskin đâu, em đang làm bất động sản mà. He said, Nathan, write it down in your book. Nói Nathan à, em viết xuống cái này nè, em viết xuống trong cuốn sổ của em nè. I didn't even have a book, but he told me to write it down. Tôi không có cuốn sổ nhưng mà anh kêu tôi viết xuống. He said, write it down in your little book. Nó là viết xuống cuốn sổ của em nè. He said, I'm going to move forward in Nuskin with or without you, and I will make $100,000 a month. Tôi sẽ tiếp tục làm ở Nuskin mà không cần biết là có mặt em hay không. Tôi sẽ kiếm được 100,000 đô ở Nuskin mà không cần biết là em có làm công việc này hay không. When he said that, khi mà anh nói như vậy đó, it's like shockwave went through my body. như là một cái luồng điện nó chạy qua người tôi vậy. I mean, I was really frosted. Thật sự đó là tôi như đóng băng luôn. Đó là hey, no way. Có vấn đề gì đây? I thought if he actually does that, if he actually makes $100,000 a month, tức là nếu như mà anh kiếm được 100,000 đô một tháng đó, I won't be able to live with myself. thì tôi không thể nào mà chịu được cái chuyện này.
If I'm stuck back here doing real estate every day and he's making $100,000 a month, Khi mà tôi vẫn phải dính cái bản thân mình như công việc làm bất động sản thì ảnh kiếm được 100.000 đô mỗi tháng. I'll probably have to go jump off a building. Chuyện nếu mà xảy ra là chắc nhảy lầu tự tử quá. I'm too competitive, right? Tôi là người rất là cạnh tranh. And frankly, that's the point where he kind of cracked my brain open. Và đó chính là cái thời điểm mà kiểu như ảnh vừa bổ cái đầu tôi ra cho thông tin vô vậy đó. He was so definite. He was so certain about what he was going to do. Ảnh quá chắc chắn luôn, ảnh quá tự tin về những gì ảnh làm luôn. I could hear it in the tone of his voice. Tôi có thể nghe được trong cái giọng điệu của ảnh. And it made me believe it. Và cái điều đó khiến tôi rất tin. And then he said, Nathan, let me tell you your real problem. Và nói thế này là, Nathan à, để tôi kể cho chú nghe là cái vấn đề của chú là cái He gì. said, the real problem you've got is you're in the wrong vehicle. Cái vấn đề của chú là chú đang ở trên một cái phương tiện tài chính mà phương tiện nó sai rồi. He said, it's like you're pedaling a 10-speed bike. Nó kiểu như bạn đang chạy một chiếc xe tốc độ 10 cây số một giờ vậy đó. But I'm driving a Ferrari. Nhưng mà còn tôi nè, tôi chạy chiếc xe Ferrari nè. He said, it doesn't matter how fast you pedal that 10-speed. Là không cần biết là bạn đạp nhanh cỡ nào, You're never going to catch me in my Ferrari. em sẽ không bao giờ có thể gọi là đạt được mục tiêu của anh. That made some sense to me. Và đối với tôi thì nó có điều đó nó hợp lý ở đây. His car could go a lot faster than my bike. Chiếc xe của ảnh chạy nhanh hơn rất nhiều so với chiếc xe đạp của tôi. That was the first time in my life when I stopped and I really thought about the financial vehicle I was driving to make the money in my life. Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời của tôi dừng lại mà suy nghĩ về cái phương tiện tài chính mà hiện nay tôi đang sử dụng là cái gì. And that's something that every one of you here tonight needs to think about. Và đó chính là cái điều gì mà tất cả các bạn ngồi đây trong phòng ngày hôm nay bạn muốn lắng nghe điều đó. What is the financial vehicle you're driving in your life? Điều gì xảy ra nếu như cái phương tiện tài chính mà bạn đang điều khiển? And as you think about it, ask yourself the question. Và hãy hỏi bản thân mình, does your financial vehicle even contain the mechanics of wealth? Does it even have the possibility embedded inside of it to take you where you want to go? Thì liệu cái phương tiện mà bạn đang sử dụng để vận hành cái tài chính của mình nó có đủ cái phương thức, nó có một cái tố chất khiến cho bạn thành công, khiến cho bạn giàu có, khiến cho bạn tự do hay không? And across the board, everyone would probably have to admit that what you're doing today will never take you where you want to be. Và đôi khi hầu hết các bạn ở đây phải suy nghĩ và chấp nhận rằng là cái gì bạn đang làm hiện nay chưa chắc mang đến cho bạn những gì bạn mong muốn. I had to admit it. Tôi là người phải chấp nhận cái điều đó. I had to admit to myself that night on the phone with my brother-in-law recruiting me into Nuskin that my financial vehicle was flawed. Và tôi là ngày hôm đó tôi phải là người chấp nhận, phải đối diện với cái sự thật và nói chuyện với người anh rể của mình khi ảnh đang bảo trợ tôi về công việc này là cái phương tiện tài chính của tôi là hoàn toàn có vấn đề. You see, I used to work at AT&T, the phone company. Nó là tôi đang làm việc công ty AT&T, công ty điện thoại chẳng hạn. I was a salesman. I've always been a salesman my whole life. Tôi là một người bán điện thoại. Cuộc đời tôi là người bán hàng. And so I'm at AT&T, I get hired at the company. My parents think, oh, thank goodness, one of our children's finally going to be taken care of. They've got a great job with a big company. Rồi khi mà làm việc bên AT&T có sự nghiệp lớn, được thăng chức lên, cuối cùng bố mẹ nghĩ rằng mình làm việc, ôi trời, cuối cùng con mình cũng thành công rồi. And so I start working at AT&T and I get my quota. Và bắt đầu mình làm việc ở AT&T rồi mình có những cái điều khoản, những cái khoản thưởng của mình. You know, the amount they expect me to sell that year. Và họ cho mình về cái chỉ tiêu kinh doanh mà năm đó mình phải bán hàng được là bao nhiêu. So I get my quota number, the amount I'm supposed to sell, and I start working like crazy. Và bắt đầu mình nhận được cái chỉ tiêu doanh số của mình rồi, bắt đầu mình ngồi xuống lập kế hoạch và làm việc như khùng như điên lên. 3 months into that job, my telephone rings. I'm sitting in my cubicle at the office. My manager's name is Bill. Sau 3 tháng đó ngồi trong cái phòng chật kínในvăn phòng làm việc của mình. Rồi cái người quản lý của tôi tên là Bill. Bill says, son, come to my office. Bill nói là con trai à, đến phòng của tôi đi. So I go walking down through the cubes. Rồi tôi bắt đầu đi theo cái phòng làm việc đó, đi theo hướng phòng làm việc của Bill. He says, sit down. Bill nói ngồi xuống. He said, son, nói là con trai à, you are doing so good, so good. Con làm việc quá giỏi lì. We're going to cut your area and we're going to raise your quota.
Bây giờ á, thì cho con cái phần của mình nhưng mà sẽ tăng cái chỉ tiêu cho con. And he was so enthusiastic the way he said it. He said, Và anh nói một cách rất là động lực, rất là tiềm năng, rất là thích thú. Anh nói thế này: we're going to chop your area and raise your quota. Đó là bây giờ sẽ không cho em chỉ tiêu nữa, mà cho con chỉ tiêu khác lớn hơn. He was so enthusiastic. I thought it was a promotion. Anh tự tin đến độ anh có động lực cái độ tôi nghĩ là trời, tôi được thăng chức đó, mình được thăng chức đó. I was like, all right. Tôi nói là ok, làm liền. I go jumping out of there, run back to my cube. Tôi quay trở lại cái chỗ làm việc của mình. The whole way back to my cube, I'm saying, cut my area, raise my quota. Trên đường trở lại cái chỗ ngồi đó, nói trời, tăng chỉ tiêu, tăng doanh số rồi. Cut my area, raise my quota. Tăng chỉ tiêu, tăng doanh số. Cut my area, raise my quota. Tăng chỉ tiêu, tăng doanh số đó. That wasn't a promotion. And I thought, well, maybe that's just the way they do it in big company. Cái này không phải là thăng chức. Tôi nghĩ là chắc ở công ty lớn họ hay làm vậy đó. So I just pumped up, I said, okay, that's fine. I'm just going to go meet my new quota. Nó là ok, bây giờ mình chỉ việc ngồi xuống mà đạt chỉ tiêu của mình thôi. Every day I'm in there 10, 12 hours a day. I'm working, getting customers, selling products. Rồi cứ mỗi ngày trôi qua tôi ngồi làm việc 10 tiếng, 12 tiếng gọi khách hàng bán sản phẩm cho họ. 4 months later, my phone rings again. 4 tháng sau điện thoại tôi reo lần nữa. Son, come to my office. Nói con trai à, lên phòng của tôi. I go down through the cube. Tôi đi cái văn phòng đó. I sit down. Tôi ngồi xuống. He says, anh nói thế này: you're doing too good. Trời, anh làm việc quá hay. You're selling too much. Anh bán quá nhiều đi. We're going to cut your area and raise your quota. Bây giờ lại tiếp tục tăng chỉ tiêu, tăng doanh số cho anh. Again. Một lần nữa. This time, I was not excited. Lần này tôi không có hưng phấn tí nào hết. I knew it was not a promotion. Tôi biết cái này không phải là thăng chức. And I sat in my cube. Và tôi ngồi trong cái chỗ ngồi của tôi đó. And I thought, where does this game end? Tức là chờ khi nào mà cái trò chơi này nó mới kết thúc chứ. How much harder will they squeeze? So I went to work anyway. Bây giờ họ vắt cái công sức của tôi nó mạnh cỡ nào nữa đây? Tôi phải đi làm việc mà. And by the end of that first year at AT&T, và cái năm đầu tiên là việc AT&T, I was 400% of my quota, 4 times more than I needed to sell. Tôi đạt được 400% cái chỉ tiêu mà tôi đặt ra ban đầu. I had a good year. Tôi có một năm rất là tuyệt vời. I got invited to go to a leadership reward trip. Tôi được mời đi những cái chuyến du lịch dành cho lãnh đạo cấp cao. So this was January, the first month of the next year. Đó là vào tháng 1 năm thứ hai làm việc. And they fly us back to Boston. Và họ đưa chúng tôi đến Boston để chơi. And we go to all over Boston. We have a great time. We meet with all the top people. Đó là thời điểm rất là tuyệt vời, gặp rất là nhiều người giỏi, những người cấp cao trên toàn thế giới. The end of the week, I fly back to Utah. Cuối tuần bay ngược về Utah lại. Monday morning, I walk in the office. Thứ hai lại đi đến văn phòng. And it said I had 280% of my quota. Not 400%. Và thấy rằng là tôi có là 280%, không phải là 400%. 280%. 280%. I went to the compensation manager's office. He was right there next to the board. Tôi đến cái văn phòng của những cái người quản lý về trả tiền đó, về quản lý về hoa hồng. I said, Mark, what happened to 120% of my achievement? Đó là Mark à, điều gì xảy ra với 120% của tôi vậy? I leave on an award trip. You're rewarding me because I did good, but I come home and I've lost 120% of my achievement. Tôi đi chơi mà, bạn trả thưởng cho tôi, bạn cho tôi đi chơi mà. Bây giờ tôi đi chơi xong rồi về đây tôi mất 120% hả? He said, I can't talk to you about that. Nó nói, xin lỗi, tôi không có nói chuyện anh vấn đề được. You need to go talk to Bill. Anh phải đi gặp Bill thôi. I thought, okay, now I know what's going on. Nó nói, ok, giờ tôi hiểu rồi, tôi hiểu vấn đề là cái gì rồi. I go walking down to Bill's office. Tôi đến văn phòng gặp Bill. I said, Bill, tôi nói là Bill à, what happened to 120% of my quota? Điều gì xảy ra với 120% doanh số của tôi vậy? He says, son, sit down. Tôi nói là con trai à, ngồi xuống. You've got a great future with this company. Con có một tương lai rất lớn với công ty này. Don't you know you're going to be one of the leaders? Con không có biết là con là một lãnh đạo trong tương lai à? You're going to have to get over some of the short-term stuff. Con phải vượt qua một vài những cái trở ngại khó khăn này. While you were gone on your trip, we knew some of your fellow salespeople here in the office did not have a good year. Khi mà con đi ra đi chơi đó, tôi biết là một số bạn bè của con có gặp trục trặc khi bán hàng trong năm nay.
We did not want them to look bad at their performance review. So we gave them some of your achievements. Tôi không có muốn là những người bạn đó của con gặp cảm giác khó khăn khi mà họ không đạt được cái chỉ tiêu, chính vậy tôi cho họ một vài cái phần trăm của con. I was shocked. Tôi rất là sốc. I'd never heard of anything like. I said, let me understand. Chưa bao giờ nghe cái chuyện này luôn. Không có hiểu cái gì hết. Because they did really bad, you gave them some of my quota. He said, yeah. Bởi vì họ làm không có tốt, thành thử ra anh trích cái phần trăm của tôi cho họ. Tôi nói đúng rồi. While I'm on the trip, I'm not even here to defend myself. Tôi nói trời, lúc mà tôi đang đi chơi và tôi không có ở công ty để mà bảo vệ bản thân của mình nè. It cost me $20,000 to go on the trip. Tốn tôi $20,000 đi chơi. I was mad. Tôi rất là bực bội. I was really upset. I looked at Bill. I said, Bill, mark my words. I am done. I am out of here. Tôi nhìn vào Bill. Tôi nói Bill à, nghe nè, nghe kỹ nè. Tôi làm xong rồi. Tôi nghỉ việc. I said, I don't know where I'm going, but when I find out, I'm gone. Tôi không biết là tôi sẽ làm cái gì, nhưng mà một khi tôi tìm thấy công việc đó thì tôi sẽ nghỉ việc liền. I said, how can I ever win the game? Làm cách nào mà tôi thắng được cuộc chơi này đây? I can never win the game because right when I'm ready to score, tôi sẽ không bao giờ thắng cuộc chơi này. Bởi vì khi mà tôi chuẩn bị mà ghi bàn thắng đó, you guys move the goal another 50 yards away. Thì anh là cái người mà di chuyển cái cầu môn đi cách đó vài chục dặm. How can I ever win when you're constantly changing the rules of the game? Làm cách nào mà tôi thắng được cuộc chơi này khi mà các anh là cái người mà cứ thay đổi luật lệ liên tục? I said, you do not know how to motivate salespeople. Anh là cái người không có biết tạo động lực cho người bán hàng như thế nào. You're gonna go someplace where I'll be appreciated. Tôi sẽ đi cái chỗ khác mà cái chỗ đó người ta trân trọng công sức làm việc của tôi. And I Và did. tôi làm như vậy các bạn. I Tôi quit. bỏ việc. Tôi nghỉ việc. I went to do real Tôi estate. qua làm bất động sản. Because in real estate, nobody could cut my area and raise my quota. Bởi vì ở bất động sản không có người nào có thể gọi là vượt chỉ tiêu tôi cho chỉ tiêu áp đặt doanh số tôi được. If I wanted to work harder, then I could make more money. Nếu tôi làm việc chăm chỉ hơn, siêng năng hơn, tôi có nhiều tiền hơn. And that's what I did. Và đó chính là cái tôi I làm. started working hard, showing people property. Và đó chính là cái tôi làm. Tôi bắt đầu làm việc chăm chỉ hơn, giới thiệu người ta xem nhà. I always got upset when the sun went down. Và nói là tôi rất là khó chịu khi mà hoàng hôn buông xuống. Because soon as it got dark, people didn't want to look at property anymore. Bởi vì mỗi khi mà trời tối thì khách hàng không có muốn đi xem nhà nữa. And I couldn't make any more money. Và tôi không kiếm được tiền. And so I started thinking, Và tôi suy nghĩ thế này. I've only got so many hours every day. Tôi có rất là nhiều giờ mỗi ngày. How do I make more money in those same hours? Làm cách nào để mà mình có thể kiếm được tiền ngay trong thời gian đó đây? And so I started selling commercial properties, buildings, shopping centers, warehouses. Bắt đầu tôi ra ngoài bán những cái khu trung tâm thương mại, những cái nhà kho, những cái căn hộ chung cư. I had to sell bigger things Tôi bán những cái lớn hơn so I could get more để commission tôi có thể có được hoa hồng nhiều hơn. in the same hour. Và cũng cùng cái thời điểm đó. That's how screwed up my brain Đó was. là chỉ lúc mà cái thời điểm mà cái não tôi bị hủy hoại đó. Because when you're a salesman, they teach you it's all about you. You got to be more efficient. Khi bạn bán hàng đó thì người ta dạy cho bạn tất cả mọi thứ gì bản thân của bạn. Bạn phải là người hoàn hảo. You got to set better goals. Bạn phải đặt mục tiêu cao hơn. You have to do better time management. Bạn phải quản lý thời gian tốt hơn. You can be more efficient every day. Where's your to-do list? Bạn phải biết bạn phải cần làm gì mỗi ngày. And we think it's just us. Và chúng ta chỉ tập trung suy nghĩ bản thân của mình thôi. And in that vehicle, it is just you. Và trong cái phương tiện kinh doanh đó chỉ có một mình bạn mà thôi. I always was trying to figure out how I made more money in the same hours. Tôi lúc nào cũng phải tìm cách suy nghĩ làm cách nào có được nhiều tiền hơn cũng trong cái thời gian làm việc đó. I remember I used to lay awake at night. Tôi nhớ một đêm đó tôi thức trắng cả đêm. And I would think, what's the biggest thing I can sell? Và tôi suy nghĩ điều gì mà tôi có thể bán được mà cái đó là cái lớn nhất. One night, I had a vision. Một đêm đó tôi có một cái tầm nhìn. I thought, I got it. Tôi nói tôi có rồi. I'll go get a job at Boeing. Bây giờ tôi sẽ ra ngoài làm việc ở Boeing. And I can sell 747s for $200 million a Và pop. tôi sẽ bán được một chiếc máy bay Boeing với giá là 2 triệu đô. That was the biggest thing I could think I could sell a lot of. Đó chính là cái mà giá tiền cao nhất, hoa hồng cao nhất mà kiếm được tiền nhiều nhất. Then I thought I'll make a lot of money. Mà sẽ có rất nhiều tiền đó. Screwed up. Đó là suy nghĩ rất là sai lầm.
thinking it's all Bởi vì me. suy nghĩ luôn luôn là bản thân mình, luôn luôn là bản thân mình. When my brother-in-law got me on the telephone in June of Khi mà 1989, người anh rể của tôi gọi tôi vào tháng 6 năm 1989, he smashed that thought process. và ảnh đập vỡ cái suy nghĩ này. For the first time in my life, Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời của mình. I recognized it's not me. Tôi nhận ra rằng công việc này không phải là bản thân tôi. Cannot be about me. Nó không thể là bản thân tôi được. There's not enough of me to go around every day. Không có đủ cá nhân của tôi để có thể đi vòng quanh thế giới làm việc. And I realized I had to find a financial vehicle that contained leverage. Tôi phải tìm ra một cái phương tiện kinh doanh nào mà nó tạo được cái thế đòn bẩy. It had to contain the ability for me to create all these other people so that I was not important in the end. Và nó phải cho tôi một cái khả năng để tạo ra giúp đỡ những người khác, để mà cuối cùng tôi không phải là người quan trọng nhất. He said, "Come with me to California." Anh nói thế này nè, đến với tôi California. There was a training seminar that Saturday. Có một cái chương trình huấn luyện vào tối thứ Bảy ngày hôm đó. So we got on the airplane. Chúng tôi bay với nhau. There was probably 300 people in the room. Trong phòng đó khoảng 300 người. I sat on the back row. Tôi ngồi ở cái dãy ghế cuối cùng đó. I listened all morning until the noon break. Tôi nghe nguyên một buổi sáng đến buổi trưa. Speaker after speaker after speaker. Sau khi nghe hết người nói chuyện này đến người nói chuyện khác đến người nói chuyện nọ. And by noon, I was convinced Nuskin was going to grow. Và đến buổi trưa, tôi bị thuyết phục Nuskin nó sẽ phát triển. By noon, I was in a panic. Và đến buổi trưa, tôi đang hoảng loạn. Why? Tại sao? Because I was on the back row looking out at all these heads in front of me. Tôi ngồi ở dãy ghế cuối và nhìn lên đây, nhìn quan sát những cái đầu của những người khác. And I realized that not one of them was in my downline. Và tôi nhìn thấy rằng là không có người nào trong những người này là downline của tôi hết. I panicked. Tôi hoảng loạn. It is going to Và grow. Nuskin sẽ phát triển đó. I'm way behind. Tú đằng sau rồi. I got to start right Phải now. bắt đầu ngay lúc này thôi. All afternoon, I'm writing down names. Và buổi chiều đó tôi viết tên ra, I'm setting my goal. đặt mục tiêu của mình ra I'm making my strategy. và đưa ra chiến lược của mình. I get on the airplane that night, Tối ngày hôm đó tôi lên máy bay fly về, back to Utah. bay về ngược lại bên I Utah. walk in the house. Tôi bước vào trong nhà của mình. My wife says, "So, what do you think?" Vợ tôi nói là anh nghĩ thế nào? I said, "Look at me. Tôi nói là nhìn anh nè. What do you think I thought? Em nghĩ xem anh nhìn thấy cái gì? We got to do it now." Ta phải làm ngay lúc này thôi. I said, "Listen, Tôi nói nghe nè em, I'm going to go full tôi sẽ time. làm việc, anh sẽ làm việc toàn thời gian đó. I'm not going to do real estate anymore." Anh sẽ nghỉ và không làm bất động sản nữa. I get it. Anh I hiểu, know what's going to happen with anh Nuskin. hiểu điều gì xảy ra với Nuskin rồi. I said, "Will you support me?" Hỏi là em có ủng hộ anh hay không? She said, "Of course." Cô nói là tất nhiên em sẽ ủng hộ anh At rồi. the time, Và thời điểm đó I had $30,000 in the bank. tôi có 30.000 đô trong tài khoản I của had mình. 3 children under the age of 5. Tôi có 3 đứa con dưới 5 I tuổi. had just purchased a new Tôi house. mới vừa mua một cái nhà mới. I had a big Tôi payment. có một cái khoản chi phí phải trả ra rất cao mỗi tháng. My expenses were $5,000 a month. Cái chi phí của tôi bỏ ra một tháng là 5.000 đô. I had 6 months of money. Tôi chỉ có 6 tháng cái tiền bạc của mình thôi. If I did not make Nuskin work in 6 months, I was going to go bankrupt. Nếu bây giờ trong 6 tháng đó tôi không làm việc Nuskin hiệu quả thì tôi sẽ bị phá sản. She said, "I'll support." Cô nói là em sẽ hỗ trợ anh. I said, "Okay, Okay. I'm going to go full time. I'm going to be 16 hours a day. Anh sẽ làm việc toàn thời gian đó. Anh làm việc 16 tiếng đồng hồ mỗi ngày đó. Please don't tell me to take care of the yard. Em yêu đừng bao giờ kêu anh phải ra ngoài dọn sân. I don't have time to cut the grass. Anh không có thời gian cắt cỏ đâu. I don't have time to wash the car. Anh không có thời gian rửa xe đâu. I don't even have time to get a haircut." Anh không có thời gian cắt tóc đâu. Okay, I'm going to be focused. Anh sẽ tập trung cao độ đó. We had an office on the end of our house with its own bathroom. Chúng ta có cái văn phòng ở trong cái nhà của chúng tôi. I told my wife, "I'm going to go in the office and close the door. Bây giờ anh sẽ vào văn phòng của anh và đóng cửa lại. I'm either going to be on the telephone calling people about Nuskin, or I'm going to be out meeting people about Anh Nuskin." sẽ gọi điện thoại cho người ta nói về Nuskin. Anh sẽ ra ngoài để mà nói về mọi người về Nuskin như thế nào. I said, "Please just push food under the door 3 times a day, Em ơi chịu khó mỗi ngày 3 ngày lần em cứ đưa đồ ăn qua cửa cho anh được rồi. and I'll be fine. Vậy thôi đừng làm gì hết. I'll see you in 2 years." Gặp em sau 2 năm nữa. Now, of course,
Of course, I was kidding. I actually came out on Tất Sunday. nhiên là nó đùa thôi. Cuối tuần chủ nhật mới đi chơi với cổ. But 6 days, Hot I poker worked tour. like 2, 3, 4, 5 meetings a day. Nhưng mà 6 ngày làm việc chăm chỉ, làm 3, 4, 5, 6 buổi thuyết trình mỗi ngày. One Presentazione person, appunto. 5 people, 7. Một buổi 5 người, 3 người. Sometimes no people. Đôi khi không có người nào hết. We just practice on each other. Chúng ta chỉ luyện tập với nhau. We just wanted to give the presentation, tell the story. Chúng ta chỉ muốn luyện tập cách thức thuyết trình như thế nào, kể chuyện như thế nào. And I believe that if I could tell the story enough times, Và tôi tin rằng nếu tôi kể chuyện đủ, it was like a brick in the wall every time I told the story, and another brick, and another brick, and another brick. nếu tôi kể chuyện đủ số lần, giống như là mình xây một bức tường lớn, cứ mỗi lần và đưa một viên gạch vào, xây một viên gạch vào, lắp một viên And gạch if I vào. could tell the story enough times, I could build a castle. Và nếu tôi kể đúng số lần, tôi có thể tạo được vạn lý trường thành. That's how simple my faith was. Đó chính là cái niềm tin mà tôi có được. Because I really didn't understand what I was supposed to do. Bởi vì thật sự tôi không hiểu là tôi cần phải làm cái gì. And so the first month, Và tháng đầu tiên, the bonus check came from Nuskin cái thu nhập đến từ Nuskin. for the month of June 1989. Đó là vào cái tháng 6 năm 1989. I was so excited. Tôi rất là hưng phấn các bạn à. I opened the check Tôi mở cái phiếu thu nhập mình ra. and I looked at it. Tôi nhìn những phiếu nhập của mình, $547. $547. I was so depressed. Tôi rất là sốc. I looked at it, I thought, you gotta be kidding. Tôi rất là ngạc nhiên. Do you know how hard we just Tôi worked? biết là tôi làm việc khổ cỡ nào, cực cỡ nào hay không? I thought surely there's a mistake. Chắc là có vấn đề nào xảy ra ở đây nè. No mistake. Không có vấn đề gì hết, không có lỗi gì hết đây. That was all. Đó là tất cả gì phải có xảy ra. Now my brother-in-law was working with me as a partner. Bên lúc này cái người mà anh rể của tôi làm việc cùng với tôi như một người đồng nghiệp, một người cộng sự. So we split the check. Chúng tôi xem qua cái đoạn thu nhập của mình That made it even worse. và I couldn't even pay my phone bill. cái thu nhập đó không đủ trả tiền điện thoại. And we thought, okay, forget it. Let's just keep working. Forget the check. Tôi nói ok, quên đi, quên thu nhập đi. Bây giờ tiếp tục tập trung vào công việc làm. So the second month we're just working. We finished the month strong. Cái tháng thứ hai làm việc, kết thúc tháng rất mạnh mẽ, doanh số rất cao. Later the bonus check comes. Rồi cuối cùng thu nhập đến It's $1,100. $1.100. I was depressed again. Lần này sốc nặng lần thứ hai. I thought for sure I'm going to go bankrupt. Tôi nói chết rồi, làm kiểu này là phá sản chắc But rồi. something important happened at the end of the second month. Nhưng cái điều hấp dẫn xảy ra ở tháng thứ hai. We became executives. Tôi trở thành quản trị viên. And all of a sudden things started to change. Và tất cả mọi thứ bắt đầu thay đổi. And the third check Và came cái thu in. nhập thứ ba của tôi, And it went up 5 times. nó lên gấp 5 lần như vậy. $5,500. $5.500. That was the first month I had hope. Đó chính là cái tháng đầu tiên mà tôi có được hy vọng. That was the first month I thought I might not go bankrupt. Đó là cái tháng đầu tiên mà tôi nghĩ rằng mình không có phá sản nữa. And the next check, and it was $8,300. Và cái tháng tiếp theo là $8.800. And the next check came, and it was $13,000. Tháng tiếp theo là $13,000. And the next check, Rồi tháng tiếp theo and it was $17,000. $17,000. And Rồi Christmas đến Noel, đến Christmas was $21,000. $21,000. And we split it, Và chúng tôi rất là vui sướng. and we're back to making what I'm used to making in my real estate. Và tôi quay lại cái khoản thu nhập mà tôi đang có ở bất động So we sản. didn't go bankrupt. May quá mình không phá sản. Now we're ready just to forge ahead as fast as we can. Và từ đó là tôi phát triển nhanh hết khả năng có thể. And in January of 1990, Vào đến tháng 1 năm 1990, the check came in, cái thu nhập đến một lần nữa $28,000. $21,000. And then it went to $37,000. Rồi $37,000. And then it really jumped. It went to Costa. $57,000. Rồi nó thật sự phát triển các bạn ạ. $57,000. And then Rồi $71,000. $71,000. And the 12th month was $99,641. Rồi đến tháng 12 là $99,641. I'll never forget that number. Tôi không bao giờ quên cái con số này. Do you know why? Bạn biết tại sao không? When I started, I made my own flip Khi mà chart. tôi bắt đầu công việc này á, tôi đưa ra cái bản thuyết trình của riêng mình. Just a little 3-ring binder. Nó cũng là một cái bản thuyết trình mà có 3 cái vòng vậy đó. Just to tell the story of Để mà Nuskin. kể câu chuyện nghe về Nuskin thôi. On the front cover,
It had a clear plastic cover. Cái phần mà cái trang đầu tiên, trang bìa đầu tiên nó có một cái miếng nhựa. You can slide your own piece of paper down inside the cover. Và bạn có thể đặt vào những cái hình ảnh của bạn vào trong cái phần bìa này. And I had a piece of paper that said my goal. Và có một cái mảnh giấy viết ra cái mục tiêu của tôi. And I wrote down 3 goals. Và tôi viết ra 3 mục tiêu của mình. First one. Mục tiêu thứ nhất. The first one said, Mục tiêu thứ nhất là thế này. make $100,000 per month within 1 year of joining Nuskin. Sau 1 năm làm việc ở Nuskin là phải có được $100,000 một tháng. Now that was a crazy goal. Đó là mục tiêu rất là khùng. I had no business. Thật sự là tôi không biết nó như thế nào. I had no business. Đó là thời điểm mà tôi không muốn biết kinh doanh này như thế nào hết mà tôi vẫn viết ra. Man, it was so huge, right? Mục tiêu đó quá lớn đi. But every day when I would give somebody the story and give them the presentation, nhưng mà cứ mỗi ngày trôi qua khi mà trước khi thuyết trình trai đó, trước khi kể chuyện trai I đó, would pull that flip chart out thì tôi lại lấy cái bài thuyết trình của mình ra. and I would see those goals. Và tôi lại nhìn mục tiêu của mình một lần nữa. I probably read those goals 8-9 times a day. Tôi đọc đi mục tiêu này 8, 9, 10 lần một ngày. You got to be careful what you write down. Và bạn phải cẩn thận với gì bạn viết xuống. Because if you read it enough, it might just happen. Bởi vì nếu bạn đọc đủ số lần thì nó sẽ thành hiện thực đó. And in our case, Và trong trường hợp của tôi, we missed it by $358. chúng tôi thiếu $315 nữa mới đủ. Right? Đúng không ạ? Yeah. Why did I write the goal? Thế tại sao tôi viết mục tiêu mình xuống? Only one reason. Chỉ một lý do duy nhất thôi. Only one reason. Chỉ một lý do duy nhất thôi. Because my brother-in-law said he was going to make $100,000 a Bởi month. vì ảnh là cái người anh rể của tôi nói là anh sẽ kiếm được $100,000 một tháng đó. I couldn't let him do it without me doing it. Tôi không có muốn là có mình ảnh làm mà tôi làm không được. I'm too competitive, right? Tôi là người rất là cạnh tranh đúng không ạ? And then the next month, it went to $107,000 Rồi tháng tiếp theo $107,000 and $115,000 rồi and $115,000 $121,000. rồi $121,000. And now it's been 20 years. Và bây giờ sau hơn 20 năm 20 years. 20 năm 20 years of making more than 6 figures a month every Và month. sau hơn 20 năm với mỗi tháng thu nhập 6 chữ số mỗi tháng. You can get seriously rich if you can do that for 20 years. Và thật sự là bạn sẽ rất giàu có nếu mà làm việc vậy hơn 20 năm. You know, in the beginning, when the check was jumping every month, Bạn có biết là vào thời điểm đầu á, khi mà cái thu nhập nó cứ nhảy lên liên tục vào mỗi tháng, I was so excited every month. tôi rất là hưng phấn mỗi tháng các bạn à. I'd open the check and I was like, Số wow! lần nhiều mà thu nhập nó trời đất ơi, I mean, it was just incredible, you know? quá là tuyệt vời luôn. I remember walking into the local bank where I was doing all my Tôi banking. nhớ là cái thời điểm đó tôi đến cái ngân hàng địa phương khi mà tôi đến đây giao dịch về ngân hàng đó. Every month when I would walk in the bank, Cứ mỗi tháng đến ngân hàng, they'd say, how big is it? cứ hỏi là tháng này bao nhiêu? Like a party, you know? How big is Nó it? kiểu như là tiệc gì đó, vô hỏi tháng này bao They nhiêu? were interested because we had already recruited everybody in the bank. Họ hưng phấn bởi vì sao? Bởi vì tôi là người bảo trợ hết tất cả những người trong cái ngân hàng đó rồi. We signed up the tellers and the branch manager. Tôi đăng ký vào hệ thống của mình là cái người quản lý, nhân viên chăm sóc khách hàng trong đó. It was like a party, you know? How big is Mọi người it? vô hỏi là, ê, tháng này bao nhiêu, lớn không? Well, now, it's happened so many times, I don't even get that excited Và khi mà nó xảy ra nhiều lần quá rồi thì tôi không còn hưng phấn nữa. I just expect it to keep coming in every month. Tôi cứ việc đến đó mỗi tháng. Do you know how amazing that is for 20 Bạn years? có thấy cái điều đó tuyệt vời ha, trong suốt 20 năm vừa qua không? Sometimes people find a pretty good business. They make pretty good money for a year or two, but then something happens. Đôi khi người đó họ tìm thấy một việc kinh doanh nào đó rất là tuyệt vời, họ kinh doanh được 1 năm, 2 năm hiệu quả rồi vấn đề xảy ra. Not Nuskin. Nhưng mà không phải ở Nuskin này. You build this business, Bạn xây dựng công việc kinh doanh này it's going to be there. và nó sẽ tồn tại mãi mãi. Okay? And so it's been happening now like Và this. cái điều xảy ra ngay lúc này là thế này đây. And what I can tell you for sure Tất cả gì tôi hay nói cho bạn ngay lúc này, is literally we are at the beginning thật now. sự chúng ta chỉ mới bắt đầu thôi. You know, you really can't grow a company like this until you get to a certain Và biết size. là bạn không thể nào mà phát triển công ty như vậy được. Sure, we've done okay. Chắc chắn rồi, tôi làm rất là ok thôi đúng không ạ? You know, we're one of 10 companies or 11 companies that have done $1 billion. Bạn có biết là chỉ có 10 công ty, 11 công ty doanh số một năm hơn $1 tỷ thôi. So yeah, we've done pretty good. Và chúng ta đang rất phát triển đúng không ạ? But $1 billion is just the ticket to the game. Nhưng
1 tỷ đô chỉ mới là cái sự khởi đầu cho cuộc chơi này. Nuskin Now you have tényleg the resources so Tudsz you ját- can compete. Bạn có những cái nguồn tài nguyên để bạn có thể cạnh tranh với người khác. Now you can really do research. Bây giờ bạn hãy nghiên cứu được rồi. Now you really have the money to acquire unique most technology. már megvan arra Bây giờ bạn đã có đủ tiền để có được những cái công nghệ độc đáo. Now you can play the game on par with any international company. Bây giờ bạn có thể chơi được những cái công việc kinh doanh này và phát triển ra toàn cầu được rồi. And we're going to play the game, folks. Và chúng ta sẽ chơi cuộc chơi này. This age lock game that's coming, it is going to be massive. Okay, it is going to be bigger than anything that has ever come into this industry. elmondom, Và hogy cái cuộc chơi này chúng ta có cái yếu tố chiến thắng, đó là Age Lock. Và Age Lock khiến bạn thành công khủng khiếp. Nó sẽ khiến cho bạn thành công hơn tất cả những cái gì bạn từng trải nghiệm qua. That age lock discovery is what mankind has been looking for since the beginning of time. Cái công nghệ Age Lock này, cái việc phát minh ra công nghệ Age Lock này chính là cái mà nhân loại đã tìm kiếm trong suốt thời gian vừa rồi. Since the beginning of time, people have tried to look better, look younger. Kể từ lúc mà người ta mới bắt đầu biết được rằng là họ cần phải trẻ hơn, muốn trẻ hơn, And preserve their youth. và họ muốn giữ cái tuổi thanh xuân của họ, All the way from Cleopatra cho đến thời điểm mà Cleopatra down to today, right? cho đến ngày hôm nay. The fact is, we've got it. Cái sự thật là thế này, chúng ta có được cái công nghệ rồi. We have made the discovery. Chúng ta đã phát minh được cái công nghệ rồi. We know what the aging genes are in the DNA. Chúng ta biết cái gen chịu trách nhiệm lão hóa trong DNA của chúng ta là cái gen nào, And nobody else knows them. và không bất kỳ người nào có thể biết được điều đó. Not only do we know which ones they are, Không chỉ đơn thuần chúng ta biết đó là gen nào, but we have proven that we can change mà them. chúng ta còn chứng minh được rằng chúng ta có thể thay đổi cái gen đó. That we can make them act like they did when you were young. Chúng ta có thể khiến nó hoạt động như là khi chúng ta trẻ vậy. And we are the only company in the world who can do Và that. chúng ta là công ty duy nhất trên toàn thế giới này có một cái sản phẩm có thể làm được điều đó. I hope you're ready. Tôi mong muốn là các bạn sẵn sàng. I hope you're in motion. Tôi mong muốn là các bạn có một cái cảm xúc. Have you been surfing before? Có khi nào bạn ra ngoài mà lướt sóng bao giờ chưa? What happens when you're trying to surf? Điều gì xảy ra nếu bạn đang cố gắng lướt trên ngọn sóng? And so you sit there and you watch, not that Và one, bạn chỉ ngồi đó và xem thôi. not that Không one, phải là cái đó. this one. Cái này nè, What do you have to do? bạn cần phải làm cái gì? You gotta start paddling like a maniac. Bạn phải ra ngoài đó và chèo như điên đi. You gotta be in motion. Bạn phải hành động đi. You can't just be sitting there. Không chỉ là mình ngồi xuống mà nhìn hoài It'll được. just come right over you and Bởi vì cái làn sóng đó nó sẽ đi qua bạn, nó sẽ vượt qua ha csak bạn. ott ülsz, akkor puf, elmegy feltér és you've összetör. gotta paddle like a maniac for everything you got. Evezni, gyorsan evezni. And then you gotta jump up on your surfboard. Bây giờ bạn phải ra ngoài mà chèo như điên đó. Rồi đó bạn nhảy lên cái tấm lướt ván của mình. And then you can go for the ride of your life. Rồi sau đó bạn hãy lướt trong suốt cuộc đời của mình. I hope you're paddling now. Tôi mong muốn rằng bây giờ là cái lúc mà bạn phải ra ngoài và chèo cật lực đi. I hope you're not sitting there on your surfboard. Tôi mong muốn là bạn không phải là cái người mà ngồi xem những cái ngọn sóng đó. I hope you're in motion now. Tôi muốn các bạn là người ra ngoài và hành động ngay. I hope you're sponsoring, training, creating new executives now. Tôi mong muốn bạn sẽ ra ngoài bảo trợ, huấn luyện, tạo ra quản trị viên. You want to have the biggest army you can have by January. Và bạn phải tạo được một cái đội quân mạnh mẽ nhất, hùng mạnh nhất vào đầu tháng 1. Because whatever you have in January Và không cần biết tháng 1 này bạn có điều xảy ra. is going to get multiplied 10 times Cái hệ thống này, cái đội quân của bạn sẽ phát triển ra 10 lần over the next 24 months. trong tiếp tục thời gian sau. Okay? If you can get yourself to $10,000, Nếu như bạn kiếm được 10.000 đô you'll be at 100,000. thì bạn sẽ có 100.000 đô sau 24 tháng. This is one of those unique windows in time. Đây chính là một cái cửa sổ cơ hội hoàn toàn độc đáo. It's one of those times when all the stars line up. Đây là cái thời điểm mà tất cả những cái ngôi sao nó thẳng một hàng. When everything is in place. Khi tất cả mọi thứ đã sẵn sàng rồi, And you just happen to be there at the right time. bạn chỉ cần là người yếu tố cuối cùng, bạn phải có mặt ở đó. You've got to have enough vision to see it, Bạn phải có cái tầm nhìn để nhìn thấy nó, spot it, to say this is it. và phải nói rằng đây chính là cái cơ hội đó. And then you got to have enough heart to make a 100% Và commitment. bạn
phải có đủ cái tâm để mình quyết tâm 100%. You have to eliminate all distractions. Bạn phải xóa bỏ tất cả những cái cản trở của mình. You have to be able to focus. Bạn phải tập trung. Kell. And I would focus right now. Và tôi sẽ tập trung ngay lúc này. Even one vacation. Ngay cả là một chuyến nghỉ hè. Okay, even one day off of work Ngay khi là một buổi nghỉ việc. is going to cost you Nó sẽ tốn cho bạn rất là nhiều. way more than you Nó understand. tốn bạn nhiều hơn tất cả những gì bạn nghĩ được. The opportunity cost right now are so large. Cái cơ hội ngay lúc này nó quá lớn. If you are not 100% engaged, you can't even calculate what it's going to cost you. Và nếu như bạn không tập trung 100% công sức lúc này thì bạn không thể nào tính toán được cái mất mát của bạn là cái gì đâu. So my plea to you from one who has already seen this before Chính vì vậy, ngày hôm nay là một người đã từng chứng kiến những điều này. Tôi muốn nói với bạn điều này. is you understand where we are today. Tôi muốn các bạn phải hiểu rằng chúng ta đang có mặt ở đâu. That you understand how lucky you are to be in this room today. Và bạn phải hiểu rằng là bạn may mắn đến mức độ nào khi có mặt ở ngồi phòng ngày hôm That nay. you realize that there are at least 100,000 more people in this country that would kill to have your seat today if they only understood what we are announcing. Và bạn có biết rằng có hơn 100.000 người ở ngoài kia trong cái quốc gia này sẵn sàng chết để đạt được cơ hội này hôm nay để ngồi trong phòng này với bạn ngày hôm nay hay không? Chúng ta. I know it's hard to believe. Tôi biết là rất là khó tin. It's hard to believe, Rất là khó tin. but we actually have it. Cái mà chúng ta đang có lúc này. Okay? You are so lucky. Các bạn quá may mắn. If Nếu- do something about Nếu it. bạn làm một cái điều gì đó, And that's what I hope you và do. đó chính là cái tôi mong muốn bạn làm. Best of luck to you. Mong bạn tất cả các I'll điều See may you mắn. tomorrow. Và Thank you hẹn very gặp lại much. một lần sau.